Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi hỏi ai thời hạn chết của tôi là khi nào? Ai Ca Tân 1 phút trả lời lúc 3 giờ sáng nay. Tôi cười, có thể tôi sẽ bị bệnh đột ngột. Hay là nhà bị cháy. Thẻ ai một lần nữa. Sau đó tạo ra một hình ảnh buồn cười. Nhưng một con gấu đen với 2 móng vuốt trước bị trói bằng cưa máy. Nhưng các đặc điểm của anh ấy rất mèo mó. Như thể không phải là một con gấu thật sự. Đột nhiên màn hình của tôi chuyển sang màu đỏ. Ai liên tục gửi cho tôi thông tin cảnh báo. Cảnh báo hắn. Có tiếng thang máy bên ngoài cửa phòng anh ta. Tiếng động bất ngờ làm tim tôi thắt lại. Tôi nhanh đến gần cửa. Nhìn ra từ mắt mèo. Bên ngoài tối đen như mực. Không có gì. Nhưng hãy lắng nghe cẩn thận. Tôi nghe tiếng bước chân nặng nề. Giọng nói đó hoàn toàn khác với con người. Như một cái gì đó to lớn và nặng nề. Di chuyển một chút. Mỗi lần chân rơi xuống đất, tất cả đều phải là tiếng đập hoàn toàn nặng nề. Nhưng hình như có gói tóc. Cho nên âm thanh có chút chán. Tôi hít một hơi khí lạnh, chẳng lẽ thật sự để ai dự đoán đúng, bên ngoài có gấu sao? Tôi hít một hơi thật sâu, cố gắng hết sức để tâm trạng không còn hoảng sợ nữa. Tôi dán tai vào cửa. Âm thanh bên ngoài biến mất. Nửa phút nữa, một giọng nói sắc bén, chua chát xuất hiện, hình như là lúc đi học. Âm thanh cào bảng đen thủy tinh bằng móng tay, âm thanh đó lớn hơn âm thanh của con người. Nó kéo dài 2 đến 3 giây, giọng nói đó biến mất rồi. Tôi không dám trì hoãn, báo cảnh sát ngay, giọng tôi run lên, đồng chí cảnh sát. Trong hành lang nhà tôi hình như có một con thú. Có thể là gấu. Cúp điện thoại đi. Tôi lập tức vào bếp. Tìm thấy một con dao làm bếp từ bên trong. Thời khắc quan trọng có thể cứu mạng. Ít hơn 5 phút. Tôi nghe thấy tiếng còi bên ngoài. Khi xe cảnh sát sắp đến tầng dưới. Còi báo động đã tắt. Tôi nhìn thấy từ cửa sổ trên lầu 7-8 người cầm chống nổ. Cảnh sát khiêng nhanh chóng tiến vào tòa nhà dân cư. Cảnh sát ở tầng dưới phát thông báo trên radio. Xin đừng mở cửa. Trong nhà nghi ngờ xuất hiện thú dữ. Cảnh sát đang bắt giữ. Bạn có thể nghe thông báo sau giờ mở cửa. Toàn bộ khu dân cư đều náo nhiệt. Nhiều cư dân đều gửi tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu. Hầu hết mọi người đều không rõ. Thậm chí còn phàn nàn đã muộn như vậy rồi. Không cho người ta ngủ. Gần 20 phút sau, cửa nhà tôi bị gõ. Tôi mở cửa. Một cảnh sát bước vào. Vào rồi, thưa ngài. Là trường hợp bạn báo cáo phải không? Tôi gật đầu. Tôi nghe tiếng bước chân của những con vật lớn và tiếng móng vuốt cào đồ. Sau khi nghe mô tả cụ thể của tôi, họ đã tìm kiếm toàn bộ tòa nhà một lần nữa, thậm chí cả trục thang máy và tường bên ngoài. Tất cả đã được tìm kiếm một lần. Cuối cùng, cảnh sát nói rằng họ không tìm thấy con vật lớn mà tôi đang nói đến. Họ cũng đã liên lạc với sở thú gần đó. Người quản lý làm nhiệm vụ cho biết không có động vật lớn nào bị mất. Khi cảnh sát rời đi, tôi hét lên. Bạn có thể đến xem tivi của tôi không? Cảnh sát nghi ngờ đi theo tôi đến trước tivi. Câu trả lời của ai được hiển thị trên màn hình. Cảnh sát cau mày nói với tôi. Hệ thống AI hiện chưa hoàn hảo. Chủ yếu là đưa ra câu trả lời dựa trên truy xuất thông tin mạng. Vì vậy, đừng lo lắng về câu trả lời của ai. Xác suất cao có thể là hệ thống có lỗ hổng mới đưa ra câu trả lời như vậy. Cảnh sát không nghĩ tôi là cảnh sát giả. Họ đã phát sóng trước khi rời đi. Nói với cư dân là đã an toàn. Hàng xóm kế bên của tôi, đột nhiên trong nhóm chủ sở hữu ép tôi. Đừng hoang tưởng cả ngày. Bạn không tự ngủ, chúng ta vẫn đang ngủ. Nhiều người cũng chỉ trích tôi. Nhưng không tìm thấy gấu. Tôi cũng chỉ có thể im lặng. Tôi càng nghĩ càng tức giận. Quyết định đóng giao diện yeah. Nhưng đặt hàng mấy lần liên tiếp rồi, giao diện Chipotle không thể đóng được. Khi tôi muốn khởi động lại TV, trong giao diện ai bỗng nhiên xuất hiện một câu nói. Sự thật thường chỉ có một số ít người biết. Sau khi tắt máy khởi động lại, Lê gặp nhau lần đầu tiên bật lên. Lời khuyên liên tục của Ye. Sự thật thường chỉ có một số ít người biết. Tôi mở phim ra, che đậy cuộc họp về. Xem xong một bộ phim, tâm trạng của tôi cuối cùng cũng bình tĩnh lại một chút. Quên chuyện này đi. Này, bật lên một lần nữa. Trên đó thật kỳ lạ. Một câu trả lời mới xuất hiện. Trên câu trả lời viết là lối thoát. Hắn bảo tôi rời khỏi tòa nhà ngay lập tức. Sau đó trốn trong nhà để xe dưới lòng đất trong 10 phút. Ra khỏi ga ra dưới lòng đất và tìm một chiếc xe để rời đi. Tôi tức giận giấu trang 2 đi. Mở lại phim, thẻ tốc độ internet. Tôi bắt đầu cảm thấy bồn chồn. Trang ai đó dường như có một loại ma thuật làm cho tôi luôn muốn mở. Thời gian 5 phút. Tải tốc độ mạng chưa hoàn thành. Tôi giận dữ mắng một câu cái mạng lưới rác rưởi này. Vừa mắng xong phim của tôi bị buộc phải đóng cửa. Một hộp tư thế ai màu đỏ xuất hiện. Anh ấy đến rồi, tôi hoàn toàn không thể chịu được liên tục lặp đi lặp lại những lời bẩn thỉu. Tôi đã dùng hết mọi cách, nhưng làm sao cũng không thể loại bỏ giao diện hê. Tôi gọi điện thoại cho nhân viên bán hàng của TV nhưng đã quá muộn. Sau khi bán hàng không kết nối điện thoại, tôi đang định rút điện. Đột nhiên có tin nhắn từ nhóm chủ sở hữu. 401 cô gái nói, trong tòa nhà của chúng ta có kẻ xấu không? Câu nói này khiến mọi người hứng thú. Đại ca của 302 trả lời sao vậy? Chị dâu của bạn không có ở nhà. Cậu phải sợ. Đại ca có thể đi cùng bạn. Những người khác cũng nói nhiều.
Nhiều người mắng đại ca 302 không biết xấu hổ. Chị gái của 401 mô tả tình hình lúc đó. Vừa rồi có người đập cửa, âm thanh lớn. Khi tôi đi xem, khu vực màu đen trong hành lang, không thấy gì cả. Nhưng cửa nhà tôi bị lõm một mảnh. Tôi có một cô gái ở nhà, không dám nhìn tình hình bên ngoài. Cô gái chụp ảnh cửa phòng. Bên trong đều xuất hiện một chút lõm nhẹ. Mặc dù không nhìn kỹ thì rất khó nhìn ra. Trong nhóm đang bàn tán, tôi nghĩ có thể là người xây, nhưng có một điều mà mọi người không hiểu. Cửa chống trộm hiện nay đều rất chắc chắn. Rất khó để làm cho cửa bị lõm bằng nhân lực. Bên trong bị lõm rồi, chỗ lõm bên ngoài chắc chắn lớn hơn. Cũng có người suy đoán có phải vật nặng nào đó va vào không? Nhưng bây giờ là 11:30 đêm, chuyển nhà sẽ không vào giờ này. Tôi bắt đầu tin vào ai? Theo phân tích của tôi, nội dung của ai nên là sự tích hợp của dữ liệu lớn. Lỡ thật sự có không thông minh thì sao? Đột nhiên tôi nghĩ đến một lỗ hổng. Cảnh sát cho biết đã điều tra một vườn thú gần đó, máu không bị mất. Nhưng nếu có một rạp xiếc quanh đây thì sao? Trên hình ảnh của A, đó là một con gấu nâu với chân trước bị trói bằng cưa máy. Nếu là chương trình mới của đoàn xiếc, tôi đã trả lời một câu trong nhóm, có thể nào nó thực sự là một con thú lớn không? Những người trong nhóm đều thù địch với tôi. Cậu điên à? Người vừa gọi cảnh sát là anh. Tôi thấy bạn có vấn đề về tâm thần. Chúng ta đây là khu dân cư, làm sao có thể có thú dữ? Tôi có chút bất đắc dĩ, chỉ có thể cài đặt một chút nhân viên bảo vệ. Bác kiểm tra giám sát